Dạ vâng, trong khi mà chờ vấn đề kỹ thuật thì tôi xin phép nói một vài lời bằng tiếng Việt với mọi người, không ạ? À, bài trình bày ở đây là một câu chuyện của 3 thế hệ phụ nữ trong gia đình chúng tôi, bằng những gì mà bản thân tôi trải qua và bằng những gì mà tôi bắt đầu tìm hiểu được từ những người phụ nữ trong gia đình chúng tôi. Tôi hiểu được là vì sao mà một cuộc sống hoàn toàn là chỉ có sự bất công, nhưng mà họ lại thật sự là những người mà đã vươn lên và đã là những cái gọi là trụ cột cho gia đình. Đó thì chúng ta hãy hiểu được đúng cái vai trò của người phụ nữ Việt Nam, bởi vì sử sách không ghi tên họ, rất hiếm người được sử sách ghi tên. Nhưng mà thực tế mà nói là đằng sau một cái sự im lặng đó, nó là một cái hồn cốt, một cái linh hồn, một cái sự gọi là duy trì cho cái sức mạnh, cho cái sự trường tồn của xã hội Việt Nam. Thì rất là cảm ơn chị Phượng và cảm ơn College de France đã cho tôi một cơ hội đứng ở đây. Thì tôi là một người phụ nữ sinh ra năm 1962 và thực tế ra mà nói thì tôi đã hưởng một cái nền giáo dục mà nó rất là mix. Tức là ban đầu thì bọn tôi được sống trong một giáo dục có thể mà chào đời là trong giáo dục của Nga, bởi vì là mẹ tôi là giáo viên Nga văn, nhưng mà bố tôi thì lại là học sinh của trường Albert Sarraut, cho nên là chúng tôi lại thực ra mà nói thì lại có một phần giáo dục của Pháp. Bố tôi cố gắng truyền những cái tư tưởng đó cho tôi. Thế thì chúng tôi được giải thích rằng là chúng tôi nam nữ là bình đẳng, là nếu như mà con người mà có năng lực thì rồi cũng sẽ tìm được cuộc sống. Câu mở miệng của bố tôi lúc nào cũng là: con ơi, nếu mà chỉ có học tập thì con mới có thể có được cái chỗ đứng của mình trong đời. Đấy, thế nhưng mà rời cái việc mà gia đình nó ra thì trong cuộc sống tôi lại rất là bối rối, bởi vì ra đến ngoài xã hội thì chúng tôi sẽ phải sống theo cái quan niệm mà truyền thống. Ví dụ như là ba đảm đang, một người phụ nữ làm sao mà lại phải vừa giỏi việc nước, vừa đảm việc nhà, lại còn chiến đấu được nữa. Thì mình không biết lúc ấy mình ba đầu sáu tay làm kiểu gì. Đó, thế và sau đó thì chúng tôi lại dạy rằng là nam giới thì giỏi hơn nữ giới, sếp thì là sẽ oai hơn là những người có bậc cao cấp thì sẽ oai hơn và sẽ phải nghe lời họ, vân vân. Thì tức là từ nhỏ thì lúc nào tôi cũng rất bối rối, bởi vì đi học thì mình sẽ được đánh giá vì thành tích, nhưng mà nếu như mà đến xã hội thì tôi lại sẽ phải gặp một cái câu chuyện hoàn toàn khác. Bonjour à tous, merci à votre attention et merci de rester jusqu'à la fin avec nous. Ouais. L'histoire que je vais vous raconter concerne les 3 générations de ma famille. J'insiste sur les femmes, je prends l'exemple des femmes de ma famille sur 3 générations, et à travers ces femmes pour raconter aussi pour moi, mon point de vue sur le rôle de la femme au Vietnam. On parle souvent de leur douceur, de leur capacité, on parle d'âme de la famille, etc. Et je voudrais maintenant entrer dans le sujet pour vous présenter. Je suis née en 1962 dans une famille intellectuelle, et nous, avec mes sœurs, nous avons été influencées par une éducation, je dirais, mixte, parce que mon père a été ancien élève de l'école Albert Sarraut à Hanoï. Ma mère a été dans une école francophone aussi, mais plus tard, elle a fait des études de russe pour et devenir professeur de langue de russe. Donc nous avons eu une éducation plutôt à l'occidentale. Mon père disait souvent il faut apprendre pour devenir quelqu'un dans la société, dans la vie. Mais dans la vie à l'époque, quand je sors dans la société et des fois dans la grande famille aussi, tout le monde attendait de nous qu'on respecte les coutumes ancestrales. Ça veut dire qu'il faut obéir strictement aux parents, et puis à l'école, écouter les professeurs. Il faut croire en la primorité masculine, et puis l'admission importante de la femme, ce n'est pas de se valoriser dans la société, mais de se marier et avoir des enfants.
Donc, ce qui fait que ça a donné une sorte de frustration, de déchirement et beaucoup de conflit chez moi et chez mes sœurs. Okay. Vâng. Bên cạnh những khó khăn về văn hóa thì chúng tôi gặp khó khăn về chính trị. Tại vì là bố mẹ đều là xuất thân từ những tầng lớp cao trong cái xã hội cũ. Thì đến khi mà chuyển sang xã hội chế độ mới thì chúng tôi rất là bị nghi kỵ. Và vì điều đấy nó rất là cản trở cho tất cả cái con đường tiến thân của bố mẹ tôi. Và sau đó cũng là đến là của tôi. Tức là lúc nào tôi ra đường tôi cũng thấy tôi sẽ bị dán nhãn. Dán nhãn đầu tiên đó là tôi là con gái. Con gái thì được cái tích sự gì. Xong rồi đến cái dán nhãn thứ hai đó là chính gia đình thành phần không tốt. Đó, thế thì xong đó thì nếu mà tôi đến về nhà gặp người thân thì tôi cũng lại sẽ bị dán nhãn là sẽ là con của ông nào đấy, bà nào đấy. Tức là không ai để ý đến cái gọi là personal identity của tôi cả. Thế thì cho đến khi mà tôi đi ra nước ngoài học thì tôi có được gần 6 năm học ở Cộng hòa Séc, lúc ấy gọi là Tiệp Khắc. Và chính cái khoảng thời gian đấy thì đã giúp tôi tìm được bản thân mình. Tức là tôi mới hiểu được là bản thân tôi không cần là con ai, không cần là phụ nữ hay nam giới, cũng không cần khuynh hướng chính trị. Bản thân tôi có giá trị của mình. Và đấy là cái điều mà tôi đã được may mắn hưởng thụ được. Nhưng mà đến khi mà tôi trở về nước thì tất cả những câu chuyện đấy nó lại biến mất. Và tôi lại quay về trở về là một người phải dán nhãn. Ví dụ như đơn giản nhất là tôi không muốn lấy chồng thì không thể nào được sống yên ấy. Tại vì một người phụ nữ tại sao lại không có chồng? Đó, và nó làm cho tôi cảm thấy rất là bị khủng hoảng. Alors, il y avait des regards du côté, on dirait, sur les coutumes de la société, mais il y avait aussi des préjugés et un cadre politique, on dirait. Comme mes parents étaient issus de classe supérieure et n'étaient pas membres du Parti communiste, nous avons été une famille peu fiable. Donc, souvent dans la rue, souvent on pose au Vietnam la question qui est votre père, qui est votre mère, et la réponse vous amène à une sorte on vous met dans un placard. Et à cette époque-là, si vous étiez enfant de cadre ou je dirais, membre du parti, vous étiez plus considéré que les autres, etc. J'ai eu une chance, c'est que j'ai pu obtenir une bourse et je suis partie jeune faire des études à l'étranger. C'était pendant 6 ans en Tchécoslovaquie. J'ai pu être moi-même. Personne ne demandait le CV de mes parents. Personne ne me posait des questions sur mes origines et mon genre. Et seule ma capacité de créativité, des efforts était importée. Donc je me sentais respectée, être moi-même, et que ça a renforcé les valeurs que j'ai écrites. Sauf que je dû revenir au Vietnam. Et là, la réintégration était difficile. Parce que on recommence à me poser des questions. Une des questions, c'est souvent pour les femmes, c'est đã có chồng chưa? Vous vous êtes marié? Et que si vous avez un âge un peu avancé, que vous n'êtes pas marié, ça veut dire qu'il y a quelque chose derrière. Voilà, il y avait beaucoup d'attentes de la part de la famille, de la grande famille et de la société. Dạ vâng, thì từ đó trở đi thì nó làm cho tôi cảm thấy là như kiểu cả xã hội chống lại mình ấy. Nếu như mà chồng tôi mà thành đạt thì tôi là một người may mắn vì chồng tôi thành đạt. Nhưng nếu tôi mà thành đạt thì tôi cũng lại may mắn là chồng tôi cho phép tôi thành đạt. Đó, tức là tôi không có một cái giá trị gì cả. Thế và thì cứ như thế dần dần tôi không biết là như thế nào là đúng. Thì đến một ngày thì tôi mới phát hiện ra là tất cả những chuyện đấy không phải lỗi tại mọi người. Mọi người thích nói gì là việc của người ta. Nhưng mà nếu như mình không tìm được con đường của mình thì đấy là lỗi tại mình. Và từ đó thì tôi bắt đầu đi nghiên cứu về phụ nữ. Xem là vậy thì những người phụ nữ khác họ có bị giống như tôi không? Họ làm thế nào để có thể sống được?
Thì từ lúc ấy thì tôi mới nhận ra được một điểm là những người phụ nữ khác xung quanh tôi bằng một cách nào đấy họ đều thành công cả. Tức là dù ngay cả những người ngồi ở nhà thì họ vẫn có quyền lực. Và giống như là kiểu bàn tay đưa nôi cầm quyền toàn thế giới đó. Thì tôi muốn biết là làm thế cái gì đã tạo quyền lực cho một xã hội mà những người phụ nữ rất là nhỏ bé, vừa không có tên tuổi, vì khi lấy chồng là chúng ta phải lấy tên của chồng, chồng chết là phải lấy tên của con. Đó, những người phụ nữ mà về thể lực không có gì, kinh tế không được nắm, thế nhưng mà lại là những người phụ nữ mà có thể nói là nắm cái thế giới này trong tay. Thì lúc đấy tôi mới bắt đầu đi tìm hiểu về những cái yếu tố mà làm nên cái tính cách của phụ nữ Việt Nam. Và tôi mới phát hiện ra được một điểm là nếu như chúng ta mà hiểu được tính cách của con người, chúng ta sẽ dự báo được cái cách mà người ta hành động. Nó thì có rất là, theo Dun, một nhà nghiên cứu về mặt tâm lý học, thì bà ấy nói rằng là có 6-7 cái yếu tố tạo nên cái tính cách con người. Đó là môi trường gia đình, ví dụ bố mẹ có học hay không, ở tầng lớp nào, số con trong gia đình mà con ít thì sẽ hành xử khác gia đình nhiều con, môi trường học đường, trường ta, trường Tây, trường xã hội chủ nghĩa gì đó vân vân, giáo viên và các nhóm đồng đẳng học sinh của mình sẽ như thế nào, mối quan hệ với gia đình, những gia đình mà support con thì con sẽ khác, mà những gia đình không ủng hộ con thì con sẽ khác. Truyền thông đại chúng thì ví dụ như ở Việt Nam lúc nào chúng tôi cũng được dạy về kiểu tứ đức tam tòng ấy, thật là mệt mỏi quá. Truyền thông xã hội đó, thì truyền thông xã hội thì tại sao không lấy chồng đi, tại sao có chồng rồi mà lại đi một mình thế này, rất là mệt. Môi trường văn hóa thì nó sẽ quy định rằng là một người phụ nữ ví dụ như là có được phép đi nước ngoài một mình hay không chẳng hạn. Bản thân tôi đi ra nước ngoài một mình ai cũng hỏi chứ thế chị này không có chồng à? Đó, thì nó làm cho tôi rất là mệt. Tức là ngoài gia đình, nhà trường và xã hội thì văn hóa và cái gọi là truyền thống nó rất là có ảnh hưởng đến chúng tôi. Và vì vậy thì tôi mới bắt đầu đi quay ra tìm hiểu lịch sử của gia đình mình. Những người phụ nữ trong gia đình tôi, họ sống như thế nào, vượt qua được cái câu chuyện này như thế nào. Alors, ça créé la confusion pendant longtemps parce que je me suis mariée. Bon, là j'ai la question pour que j'ai les réponses pour les gens. Mais c'est pas encore fini parce que on me dit ah, vous avez la chance parce que vous avez un mari. En plus, on m'a dit vous avez la chance parce que votre mari vous autorisez de travailler, de continuer d'avoir une carrière. Donc, quelles sont les vraies valeurs de moi-même? Est-ce que j'ai une valeur pour ma propre moi, pour ma personnalité, ou je dois dépendre de mon mari, de la société, de la famille, etc. Je m'en voulais un peu à ma famille et aussi à mon mari, mais jusqu'au jour où il y a eu un déclic qui s'est opéré. En fait, je me suis dit que si les autres posent des questions, ça les regarde. Si c'est pas leur faute, c'est je me sens confuse et je me perds, c'est ma faute. Il faut que je trouve moi-même ma voie et mes valeurs. C'est pour ça que j'ai choisi d'aller faire des études et regarder chez les autres femmes pour mieux comprendre moi-même. Et en fait des études sur les autres femmes autour de moi, j'ai réalisé qu'il y a beaucoup de femmes extraordinaires. Il y a des femmes qui ont fait des carrières, même si elles ont eu les situations similaires à la mienne. Il y a des femmes qui sont excellentes partout, elles peuvent s'occuper de la famille, s'occuper des enfants, et elles détiennent un pouvoir décisif dans la vie de la société. Et elles... En même temps, il y a aussi une sorte de traduction et de quelque chose qui ancre et qui nous empêche de partir librement parce que la société et les coutumes veulent qu'on garde qu'on perd entre guillemets notre nom de famille, on suive comme Madame Phượng a comme Madame Phượng a parlé tout à l'heure de Đảm Đang ou de Từ Đức et Tam Tòng, c'est 4 valeurs et voilà. Donc c'est à la fois il y a
une volonté de donner plus de liberté et de valeur aux femmes, et d'autres, on sous-entend qu'il faut quand même respecter aux traditions. Quand je regarde sur les... j'ai fait des recherches, donc j'ai réalisé que le comportement humain est le résultat de l'interaction entre la société, la personnalité, l'environnement et l'échange avec les individus qui nous entourent. Donc, on est produit de notre personnalité et de notre conscience. Vous voyez ici les citations selon une chercheuse Dunn, et donc les facteurs qui influencent la personnalité. Je cite un exemple ici, l'environnement familial, comme je viens de vous expliquer. Autre chose, je vais citer le média de masse, par exemple. Les médias de masse au Vietnam aussi, on nous dit... il y a toujours à la fois les adjectifs pour qualifier des femmes, et en même temps, on pose encore aujourd'hui aux jeunes femmes, vous êtes mariée, et si elle est seule... mais où est votre mari? Et autre chose aussi, l'environnement culturel. Longtemps, une jeune femme ou une femme en général ne pouvait pas voyager seule. Moi-même, quand j'ai eu des missions à l'étranger, on m'a demandé aussi pourquoi tu viens seule. Il est où encore ton mari? Ça veut dire, voilà, ça persiste encore. En étudiant aussi sur les femmes, je suis revenue aussi à ma famille et j'ai regardé autour de moi sur la génération. Et maintenant, je vais vous parler de l'histoire de quelques femmes dans ma famille. Je me permets de lire le texte que Madame ma grand-mère paternelle s'appelle Hoàng Thị Nhu. Elle était la fille d'un fonctionnaire et de sa seconde épouse. Comme elle était à la fois fille et enfant de la deuxième couche, elle n'était pas très considérée. Alors, son père, pendant une cuite, l'a promis à un mariage arrangé à quelqu'un qu'elle ne connaissait pas. Mon grand-père maternel était le fils d'un maître calligraphe, mais comme il n'était pas fort en études et que sa mère était décédée, il n'était pas bien traité par son père. De fille de fonctionnaire, ma grand-mère est devenue femme de paysan. Elle travaillait dur et la vie était très difficile pour elle. Elle a accouché 13 fois, mais seulement 5 enfants ont survécu à cause du manque de bonne hygiène et de connaissances. Ma grand-mère était enceinte en continu parce que ses 3 premiers enfants étaient des filles. Seulement quand mon oncle et mon père, 11e et 12e enfants de la patrie, sont nés, là, elle a pu s'arrêter. Et encore, lorsque la situation de la famille s'est améliorée, mon grand-père a quand même pris une seconde épouse dans l'espoir d'avoir plus de fils. Lors de la famine de 1945, mes parents ont accueilli des proches et en 1955, lors de la campagne de réforme agraire, 2 d'entre eux se sont retournés contre mes grands-parents et les accusant d'exploitation. Donc, mes grands-parents ont été chassés de chez eux et enfermés dans un enclos à buffles. Pendant cette période, même si ma grand-mère pouvait partir vivre avec ses enfants en ville, elle a choisi de rester avec mon grand-père et d'endurer comme lui l'emprisonnement et la faim pendant 2 ans. Ma grand-mère était une femme exemplaire selon les normes confucéennes, incarnant 4 vertus, obédience, mais elle a enduré d'innombrables injustices. Quand mon grand-père est décédé jeune, ma grand-mère a survécu encore 30 ans
sans jamais exprimer un mot de ressentiment envers qui que ce soit. Elle a fait preuve de gentillesse envers tout le monde. Il y a une tante du côté, c'est la sœur aînée de mon père, Madame Nguyễn Thị Bé. Comme elle était beaucoup plus âgée que mon père, elle était presque la deuxième mère. Sa famille était pauvre et donc à 13 ans, elle n'a pas pu aller à l'école. Elle a aidé ses parents dans les petits commerces, mais elle était très vive d'esprit, donc elle a demandé à un cousin de lui apprendre à lire, à écrire. Et en réalité, elle était la personne la plus savante et plus sympa de la famille. À 18 ans, mes grands-parents l'ont forcée d'épouser le fils d'un inconnu et c'était un vaurien. Donc, elle a tenté de dissuader ses parents, mais en vain. Et puis, elle a fait un acte très courageux et scandaleux à cette époque-là. Elle a rendu des offrandes. Elle a été expulsée de la famille. Elle s'est mariée avec son mari par amour. Et ils ont eu 10 enfants et les enfants ont tous réussi. Mon oncle a participé à la résistance et même a été emprisonné par les Français. Mais après 1954, les biens de la famille ont été confisqués et ma tante, je ne sais pas comment elle a fait, mais elle a réussi quand même de sauvegarder une partie des biens pour ses enfants. Je vais parler d'une autre tante du côté de ma mère. C'est une sœur de ma mère. Elle est née en 1933. Elle vit aujourd'hui aux États-Unis. Elle est 5e enfant d'une famille de 3 fils et de 7 filles. Après les études secondaires, elle est restée à la maison pour aider sa mère, mais elle s'est mariée avec un paysan pauvre. Et comme elle n'a pas pu supporter les méchancetés de la belle-mère, elle a été aidée par ma grand-mère pour pouvoir partir en ville. Et en 1954, après les accords de Genève, la famille est partie dans le sud. Et mon oncle a travaillé pour l'armée du Sud. Il était dans la logistique. En 1975, la famille a tenté de s'enfuir du Vietnam, mais seul un des fils a pu être évacué par l'avion. Et mon oncle, même si elle n'était pas militaire, a fait 1 an de camp de rééducation. Il a pu sortir au bout d'1 an. Après 1999, il y avait des programmes de départ ordonnés et donc ma tante et mon oncle et leur famille ont pu partir aux États-Unis. Ils y sont aujourd'hui et elle essaie de réunir la famille 2 fois chaque année pour pouvoir perpétuer les traditions vietnamiennes. Je voudrais enfin parler de ma mère. Ma mère est née en 1938 et elle a connu une enfance heureuse parce qu'elle était très petite, elle avait des grandes sœurs, les conditions de vie étaient meilleures, donc elle a pu aller à l'école, elle n'a pas dû toucher à des tâches domestiques. Elle a participé à la jeunesse communiste et elle a fait des études à l'école normale à Hanoï. Mais ça, seulement après les rectifications des erreurs des réformes agraires. Et puis le CV de la famille l'a quand même suivi parce que même si elle était enseignante compétente, elle n'a pas pu être promue comme elle voulait. Voilà, c'est une photo où on voyait les jeunes Hanoïennes accueillir l'armée populaire le 10 octobre 1954 et ma mère faisait partie de ces jeunes femmes. Voilà. La photo de ma famille en 1971.
Vâng. Sau khi mà đã nghiên cứu được về 3 thế hệ trong gia đình ấy, thì tôi phát hiện ra được là có một cái điểm nổi bật đầu tiên của phụ nữ Việt Nam, đó chính là một cái lòng yêu thương gia đình và một cái sự cam kết rất là lớn đối với cái trách nhiệm của họ. Cái đấy là gần như là mỗi một người sinh ra đã có sẵn nó trong huyết quản của mình. Như là những người bà của tôi, mặc dù là có thể nói là rơi ở những hoàn cảnh hôn nhân rồi cuộc sống vô cùng ngang trái, nhưng mà mọi người có một cái kim chỉ nam đó, tức là lúc nào cũng là vì chồng, vì con, vì xã hội. Và cái sự nhân ái của họ đã cứu họ được vượt qua tất cả mọi những cái trở ngại của cuộc đời, và đã giúp cho cái gia đình nó được đứng vững, được kết nối với nhau sau rất là nhiều biến cố của xã hội. Nhưng mà đến khi Âu hóa thì tình hình sẽ lại hơi khó khăn hơn một chút. Tại vì người phụ nữ sẽ bị giằng xé giữa những giá trị truyền thống và những giá trị mới. Và làm thế nào để người ta dung hòa được giữa cái sự mong muốn tự do cá nhân với lại cái truyền thống đã ăn vào huyết quản của họ là sống vì người khác, thì đó lại là một câu chuyện rất là khó khăn. Nhưng mà chúng tôi cũng có thể nhìn thấy, ví dụ như thế hệ của mẹ tôi là những người mà bị giằng xé giữa ba nền văn hóa, thì cũng đã tìm được một con đường cho mình, đó chính là sự yêu thương và cam kết với gia đình. Tuy nhiên thì tôi cũng có một chút nói về tương lai, tại bản thân tôi có 2 người con gái. Các con tôi thì cũng được du học ở những nơi như là ở Mỹ rồi ở châu Âu vân vân. Và học sinh của tôi trên khắp mọi miền đất nước, thì ngay ở Pháp này cũng có rất nhiều cũng như vậy. Đó là những người mà được nuôi dạy tương đối là Âu hóa. Thế nhưng mà chính vì vậy thì các em được gặp nhiều khó khăn hơn. Tại vì người ta khi có quá nhiều giá trị để lựa chọn thì con đường của người ta sẽ căng thẳng hơn. Và vì thế lại thêm một vấn đề nữa là khi kinh tế đi lên thì truyền thống nó lại quay về. Và người ta lại đòi hỏi người phụ nữ phải ở nhà nuôi con, bây giờ không cần kiếm tiền nữa. Đó, thì đâm ra là người phụ nữ bị giằng xé hơn. Cho nên kinh tế đi lên thì vai trò của phụ nữ lại đi xuống, và cái bình đẳng giới nó lại trở nên khó khăn hơn. Nhưng mà vì vậy thì tôi cũng mong rằng những người như chị Hồng đây, những người như các bạn ở đây, chị Phượng, là những người đang cầm cờ cho phong trào bình đẳng giới, thì mọi người sẽ hiểu rằng là trong cái thời kỳ hiện đại thì cái việc đó phụ nữ lại gặp nhiều khó khăn hơn cả trong cái thời chiến. Đó, bởi vì rằng là những cái nhu cầu về việc bức bách cho phụ nữ độc lập nó sẽ ít hơn. Và tôi rất là cảm ơn mọi người đã ở đây để nghe, cảm ơn mọi người và đã để ý đến cái bài nói của tôi. Sở dĩ tôi đã nêu tên những người phụ nữ lớn tuổi trong gia đình tôi, những người đã qua đời, đó là bởi vì họ đã mất đi mà thậm chí mọi người không nhớ tên họ. Tôi đã phải trải qua một quá trình tìm hiểu rất lâu dài để tìm lại được tên của họ. Và từ đáy lòng thì tôi rất là cảm ơn những cái thế hệ phụ nữ gia đình trước. Mặc dù mọi người bằng lời nói thì không ủng hộ sự phát triển của chúng tôi, nhưng ở bằng hành động thì mọi người đã cho tôi thấy được cái con đường mà mọi người phụ nữ cần phải đi, và để khẳng định được cái cá nhân mình. Thì tôi xin gửi lời tri ân đến những thế hệ phụ nữ Việt Nam đã hy sinh, đã xây dựng nên cái xã hội này bằng sự hy sinh, và xin gửi lời cảm ơn ban tổ chức của cuộc hội thảo này. Je n'ai pas pu raconter l'histoire de toutes les femmes comme prévu, mais j'ai retrouvé que si mes grands-mères, mes tantes, ma mère et toutes les femmes dans ma famille ont pu survécu à des difficultés, à des obstacles, la première chose, c'est par amour, l'amour pour leur famille, pour leurs enfants, pour leur mari. Et la deuxième chose, c'est le respect de l'engagement, une sorte de loyauté, un engagement envers les proches, un engagement envers la société, et on parle de responsabilité. Est-ce que je crois que c'est inné, c'est quelque chose qui est toujours là. Donc c'est ce qui fait que même des fois elles ont été maltraitées, découragées, des fois elles posent des questions, elles se posent des questions, elles ont réussi quand même de surmonter toutes ces colères, frustrations, etc. pour être toujours des femmes aimantes et respectées. Pour conclure,
Il y a un phénomène quand même. Aujourd'hui, on trouve que les jeunes, j'ai deux filles qui sont nées des débuts des années 90. Elles font des études aussi à l'étranger et j'ai beaucoup d'étudiants qui font des études à l'étranger. Et on croit que c'est une sorte de modernité qui s'est installée, mais pas du tout parce que elles ont beaucoup plus de difficultés. Il semble que quand on a beaucoup plus de choix, à un moment, on ne sait pas quoi choisir. Donc, je compte beaucoup sur vous, mesdames, ici, sur Madame Hồng, sur Madame Phượng, sur vous aussi, de nous aider et de les aider. Parce que les jeunes femmes aujourd'hui, on leur dit, vous avez fait des études, mais la famille est plutôt aisée, donc restez à la maison, élevez des enfants et vous n'avez pas besoin de travailler ni de faire carrière. Il y a ces contradictions-là qui persistent et ce phénomène-là. Je voudrais remercier à vous tous, remercier le Collège de France et à Madame Phượng. Je voudrais aussi remercier profondément mes grands-mères, mes tantes. J'avais beaucoup de difficultés pour chercher le nom et l'histoire de ces personnes parce que certaines ont été totalement oubliées et certaines dont le nom était ignoré. Donc, au fond de mon cœur, merci.